Bây giờ là tập tiếp theo trên hành trình đi đến thành phố Zurich. Ngân đang ở trên tram, đang món Việt xong thì mình sẽ review cái món Việt tại Thụy Sĩ. Nó khác gì món Việt tại Việt Nam. Phải giòn giòn, sật sật sật. Có một câu chuyện hay ho lắm, con muốn cho các bạn nghe. Thành phố Zurich, thành phố phát triển nhất của Thụy Sĩ. Đó là thành phố ở Thụy Sĩ thì có Zurich và Geneva. Đây là những người bạn Việt Nam đang đi chung ngày hôm nay. Và các bạn, bây giờ tụi mình đang đi tìm nhà hàng Việt Nam. Nghe nói là nhà hàng Việt Nam ở trên Zurich này nhiều lắm. Thụy Sĩ là có khoảng trên 8 triệu dân thôi, thì ở Zurich này là đến 1,3 triệu dân rồi. Nên là người Việt ở đây sinh sống cũng nhiều hơn ở các thành phố mà Tệ Xúc hay là Lucerne. Ngân đang ở trên tram, đang món Việt xong thì mình sẽ review cái món Việt tại Thụy Sĩ. Nó khác gì món Việt tại Việt Nam. Đó, các bạn nhìn thấy đường ray không? Đường ray của tram đó. Zurich đó là nó là một trong những thành phố cổ nhất tại châu Âu. Đó, em đọc trên Wikipedia nó nói vậy đó. Zurich là một trong những thành phố cổ nhất tại châu Âu, là trung tâm kinh tế lớn nhất của Thụy Sĩ, là nơi tiền tất cả các nơi trên thế giới về đây. Ngân hàng, những cái ngân hàng lớn tập trung tại đây. Vậy là trên này mình không thay bus bằng tram ha. Đúng ha. Tụi mình đến cái trạm là Stolfacher. Đọc đúng không? Dừng ở trạm Stolfacher. Đâu? Đó. Phở mai. Ủa chị, phở mai rồi có bún? Có trỏng hết trời ơi. Có không? Có dịch luôn. Không, lần này chị muốn được ăn bún mắm thôi các bạn. Phải ăn bún mắm, cho ở nhà mà nấu cái gì có mắm á là chồng chạy mất dép luôn các bạn. Chồng Việt Nam không nói, cái chồng Tây là chịu không được. Đây, phở mai cho các bạn xem tên đường. Grovanstrasse số 49, số 51 đó các bạn. Dạ. Em là người thứ tư. Em là người thứ tư, đúng rồi. Có nhiều món kìa. Gỏi cuốn, chả giò, bánh cuốn, bánh bèo, phở bò, gỏi xoài, thập cẩm 4 loại gì đó. Bún bò Quế, bún riêu, bánh mì thịt, bánh bèo, bún mắm, súp hoành thánh, mì, bún bò xào, cơm chiên đùi gà. Giá nói trung bình là em thấy 17 cho đến 20 mấy đồng. Chị cứ nước là 7 đồng 50. Phở bò, bánh mì, bánh xèo, bún mắm. Anh chủ quán không? Dạ. Em bún mắm luôn á. Wow. Tại vì ở nhà không được nấu bún mắm anh. Hay thế. Ở nhà không được nấu bún mắm nên là phải đi ra ngoài ăn bún mắm. Dạ. Anh tên gì? Em tên Công Sĩ. Anh Công Sĩ. Dạ. Dạ em cảm ơn nha. 4 người 4 tô bún mắm. Trời ơi, mùi thơm. Dạ. Cảm ơn anh. Anh Công Sĩ. Dạ. Em mời cả nhà. Dạ đúng rồi, chính xác, em đang nói dạ. Dạ. Hay không? Chị đó, người Việt Nam mình là rất là dạ. Đó là khách là thượng đế á chị hả? Nhà hàng Việt Nam đó là khách là thượng đế, dạ rồi dễ thương. Đây câu tự đây em ơi. Dạ là dép này. Vậy hả? Chứ đang nói tiếng Việt mà. Có nhưng mà quen rồi. Cái giọng của mình kêu cái là dép này thôi. Cho chanh vô rồi chờ ớt nữa. Nhiều ớt vô. Nhìn hấp dẫn dễ sợ luôn. Dạ, ớt nhà. Dạ. Dạ. Nhìn thấy cái tô
Khỏi thấy cái mặt em luôn, nhìn cho nó đã. Nè, cho ớt vô nè. Ủa chị nhìn coi có đúng giống như bún mắm Việt Nam mình không? Có heo quay nè, có mực nè, có tôm nè, có chả nè, đủ thứ hết luôn. Đủ thứ. Trời ngon quá. Cho thêm một chút nào thêm. Dạ rồi, cảm ơn anh nè. Em đang review đó. Nhìn hấp dẫn dã man. Ủa đúng vị luôn chị. Thì á. Nghe không các bạn? Người Việt Nam mà lấy chồng Tây bên này mà đi ăn đồ Tây là ăn để chiều chồng chiều con thôi. Chứ còn mà người Việt mà thiếu món Việt mà mắm Việt là chỉ có lên bờ xuống ruộng. Cũng có bán heo quay Ngon quá. kia đó. Đang chút đi ăn xe quay xíu biết không? Mãn nguyện ghê. ăn được tô bún mắm mãn nguyện ghê. Chả cũng ngon. Thịt ba rọi quay cũng ngon. Phải giòn giòn sật sật sật. Cái vị bún mắm cũng ngon luôn. Để cho các bạn thấy là Uống bia Sài Gòn không? có bia Sài Gòn nữa anh. Các bạn, Ngân đến đây là để phỏng vấn về anh công sĩ. Có một câu chuyện hay ho lắm, con muốn cho các bạn nghe. Tại vì anh công sĩ là ở bên này mấy chục năm rồi. Để mấy chục năm thì để giờ Ngân hỏi nha. Để các bạn xem cái quán của anh. Cái quán của mình tên là Mai, phở Mai. Ok. Chào anh. Em chờ anh đó. Ok, rồi đây các bạn, giờ Ngân sẽ hỏi vài thông tin cho các bạn nghe nè. Anh ở đây là hồi nãy em nghe là mấy chục năm, là từ năm bao nhiêu anh? Năm 90 dạ. Năm 90, Dạ. 32 năm. Dạ. Là cái quán của mình là từ 5 năm. Quán mình mới 5 năm hả? Dạ. Dạ. Hồi trước anh có là đầu bếp hay gì không? Dạ không, vợ anh là Vợ anh nấu dạ. Vợ anh nấu, còn anh là quản lý thôi. Dạ đúng rồi, anh chạy. Vợ anh người Việt Nam luôn không? Dạ, người Cần Thơ. Người Cần Thơ, hèn gì chị. Người Cần Thơ. Bạc Liêu. Bạc Liêu dạ, đúng là người Nam. Bạc Liêu, hèn gì món bún mắm rất ngon. Dạ, bún mắm từ Châu Đốc lên. Dạ, tại vì hồi nãy em nói ủa anh là người Bắc đúng không ạ? Dạ, Bắc 54 dạ. Bắc 54 Đúng mà rồi. làm sao nấu được món bún mắm ngon thì Dạ, ra là vợ anh nấu. Dạ, vợ nấu. 3 người Quảng Nam. 3 người Quảng Nam. Dạ, Dạ. ông ngoại bà ngoại thì Bắc 54. Cho nên anh ở với ông bà ngoại cho nên nói tiếng Bắc. Dạ. Rồi em hiểu. Dạ, đúng rồi. Ủa anh, những cái nguyên liệu để mình nấu món Việt Nam á là mình lấy từ Việt Nam qua đây? Chính xác. Là toàn bộ luôn. Đem về từ Việt Nam qua hết. Toàn Ở đây bộ. đâu có bán đâu. Ở Nhưng đây có nhưng mà bà nấu nó không có không đúng vị đúng không? chính xác. Hèn gì em mới hồi nãy em nói là ăn cái bún mắm nó đúng vị Việt Nam luôn. Dạ, Rất là absolute. ngon. Absolute. Dạ. Absolute là tiếng Anh hay tiếng Đức? Dạ, tiếng Đức, tiếng Anh luôn. Tiếng Dạ. Đức hả? Ủa anh đi qua đây bằng đường nào năm 90 là em biết mà. Không, là năm 86 là anh đã vượt biên vào bên Thái này. Là anh vượt biên từ tỉnh nào của Việt Nam? Từ đi xuống bến xe miền Tây. Từ bến xe miền Tây. Xong đi Châu Đốc. Xong rồi mình đi Châu Đốc tàu xong tàu đi thuyền. đúng rồi, đi theo cái lách đi qua bên Công Sôm. Dạ. Công Sôm qua đến Phnom Penh. Là ở Thái 4 năm. Xong rồi Phnom Penh xong rồi đi xuống cảng Campuchia. Dạ. Rồi bay qua bên Thái. Dạ. Đi tàu vượt biên qua bên Thái. Dạ, ở bên Thái 4 năm. Anh đi có dễ không? Lúc đó vượt biên có dễ không? Không dễ đâu. Dạ, luôn xuống đó xuống dưới cái tàu á. Xong mình trốn dưới cái tàu xong rồi ăn mì gói mấy cái bọc ni lông á. Mình giục xuống đó xong rồi có cái máy á, nó hút cái nước từ trong tàu ra á, nó bị nghẹt. Xong rồi đi qua gần tới Thái, cái đảo á, xong đầu nó cái tàu giống như Titanic vậy. Nó chìm một Nó chìm nữa. xuống dạ. Xong rồi phải tát nước ra. Dạ. Rồi xuống dưới đó Gỡ cái bịch bóng đó ra. Đúng rồi. Rồi cái đó là anh đi sớm nha. Dạ. Rồi xong rồi 19 tháng 3 nó còn ghê gớm hơn nữa. Dạ. Là lính Thái bắn chết hết. Đốt tàu đưa ra ngoài.
À, Coi tức như là họ không chấp Dạ, nhận. không được nhập nữa. Dạ, ngày 19 tây tháng 3. 19 tây tháng 3 năm 1900 bao nhiêu? Anh không hiểu là ngày đó năm nào nữa. Đang bận rồi. Nên là bây giờ tụi mình phải tính tiền. Có khi là câu chuyện của mình là nó đến đây là các bạn thấy cái hành trình mà để qua được đất nước Thụy Sĩ nó cũng gian nan lắm luôn á. Mình rất muốn biết là qua đây á, đầu tiên là anh phải làm cái gì để sinh tồn, tại vì đi tị nạn đúng không, sẽ khó khăn lắm. Còn tụi mình bây giờ đi máy bay qua đây được có chồng hỗ trợ thì quá tốt, cuộc sống nó không có khó khăn cho lắm. Ủa anh em hỏi một câu thôi, hồi đó khi qua Thụy Sĩ á, là anh thời gian đầu sống làm sao để có cái thu nhập sống? Đó thì sẽ là một bàn tay trắng, Dạ. không có thân nhân không gì hết. Dạ. Dạ, lúc đó là mình phải học cuộc sống ở đây. Rồi anh ở Zurich này. Dạ. Dạ. À, anh ở Zurich từ ngày qua đây đến giờ luôn. Chính xác. Dạ. Anh ở đây mấy chục năm rồi. Ở đây vòng rồi. Lúc đó là mình kiếm tiền bằng cách nào anh? Lúc đó là hậu Caritas cho mình đi học cuộc sống ở đây, rồi đi học tiếng Đức. Dạ. Rồi một năm sau là anh đi kiếm việc làm. Dạ, làm tới bây giờ, làm nhiều hãng lắm. Dạ. Mà anh thấy cuộc sống ở Thụy Sĩ sao sau mấy chục năm? Nước Thụy Sĩ là giống như là cái nước thứ hai của mình. Nó thiêng liêng dữ lắm. Dạ. Dạ, cứ đi Việt Nam hay là đi nước ngoài vô tới Thụy Sĩ là cái tâm hồn của mình nó thoải mái lắm. Dạ. Không có cướp bóc, nó free. Dạ. Chị có thể giục đồ ở đâu cũng chẳng ai nhìn tới hết. Dạ. Không phải một mình em nói, là khách du lịch người ta ai cũng phải nói như vậy. Dạ. Dạ. Beautiful Switzerland. Dạ. Nó an ninh dữ lắm. Dạ. Nghe anh nói là càng nhiều người mơ ước đến Thụy Sĩ. Dạ. Cuộc sống cao, lương cao. Và mình sống mình cảm thấy rất là bình yên. Dạ, đúng rồi, đó bình yên là quan trọng nhất. Về mặt kinh tế thì em nói đó, mình không có lo lắng gì đúng không? Dạ. Không bao giờ lo lắng một cái gì hết. Bất cứ một người là tới già là có tiền pension. Dạ. Có tiền hưu giờ. Con cái gì cũng vậy, nó chẳng lo ba mẹ làm để lương cho mình đâu. Dạ. Nó lớn lên nó đi học, nó đi làm rồi tới già nó là có 1 triệu đồng. Dạ. Tiền pension. Dạ, hay quá. Nói chung là bên Đức, Hà Lan, Pháp, Ý, mấy nước vòng ở bên mình, Thụy Sĩ là ngon nhất, nhưng mà cũng khó vô đây lắm. Dạ. Và đây là tiệm phở Mai tại con đường là Rotwangstrasse 51 tại Zurich. Dạ, từ Bahnhof ra đây thì đi cái tram số 14 đúng không ạ? Số 14 đúng rồi, chính xác, Stauffacher. Đó, rồi các bạn nha, muốn đến đây, đồ Việt ở số 3 đây cũng thì được. dạ. Đồ Việt ở đây là anh nói là đồ nguyên liệu là nhập toàn bộ từ Việt Nam qua, nên là hương vị hoàn toàn là giống như Việt Nam luôn. Một ly cà phê ở mình là bao nhiêu anh? 8 đồng rưỡi. 8 đồng rưỡi. Dạ. Ok. Hồi nãy My uống mà không có quay. Tiếc quá. Dạ. Tiền đó qua đây mắc lắm. Dạ. 20 đô la 1 ký. Ủa mà anh, cà phê đó là mình tự chế biến bên này hay là mình chỉ mix từng nguyên liệu từ cà phê? Anh sắm là 3 loại ở bên Việt Nam, anh trứng ở đây. Rồi qua đây xong rồi anh mix vô. Anh mix theo công thức của anh. Dạ đúng rồi, đó anh pha nó đặt lên. Rồi nó là ngon nhất theo anh đánh giá. Anh không đánh giá nhưng mà khách anh đánh giá. Khách anh đánh giá. Anh đánh giá không được nhưng mà anh mê lắm. Dạ, nhiều Stammkunden nó mê cà phê đó. Tức là các bạn bên Thụy Sĩ luôn hả? Dạ đúng rồi. Không phải người Việt Nam mà là người Thụy Sĩ. Ok. Dạ. Mà cái giá bên này nó hợp lý. Em cảm ơn anh rất là nhiều. Bây giờ tụi em phải đi. Em nói cái website em là gì? Dạ, Kim Ngân Swiss. Dạ, Kim Ngân Swiss. Dạ. Ok, chào em nha. Dạ, em cảm ơn anh. Chào anh nha. Chào cả nhà. Dạ. Bây giờ chào tạm biệt các bạn trong tập này. Bây giờ mình đã có rất nhiều cái câu chuyện thú vị về món ăn Việt Nam tại Thụy Sĩ và người chủ quán tại cái nhà hàng này, người Việt Nam. Câu chuyện của anh cũng khá là hay. Bây giờ thì Ngân phải nói lời chào tạm biệt. Các bạn nhớ like, đăng ký và chia sẻ kênh giúp Ngân nha. Ngân sẽ, vì tập này dài nên là các bạn theo dõi tập tiếp theo, Ngân sẽ tham quan tiếp thành phố Zurich. Bye.